Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi Tổng thống Vladimir Putin lên nắm quyền, quân đội Nga từng bị khinh thường vì quá yếu. Tuy nhiên, chỉ sau 2 thập kỷ, lực lượng vũ trang Nga đã lột xác toàn diện, trở thành đội quân hiện đại, thể hiện uy lực trong các xung đột, khiến các cường quốc khác cũng phải nể sợ. Không chỉ một, mà Nga còn rất nhiều lực lượng đặc nhiệm tinh nhuệ như Spetsnaz, SSO. Bạn còn biết đội quân khét tiếng nào của Nga không? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Để tham gia vào các lực lượng này, họ phải trải qua cả một quá trình với hàng loạt giáo án, bị đẩy đến tận cùng của sức chịu đựng con người. Thậm chí ngay từ nhỏ, những đứa trẻ đã được dạy dỗ để trở thành những chiến binh vĩ đại. Họ buộc phải trở thành những người lính cảm tử, kiên cường nhất trong một trận chiến. Vậy rốt cuộc, họ đã được huấn luyện như thế nào? Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu 7 bài tập khắc nghiệt và điên rồ nhất của đặc nhiệm Nga nhé! Vỏ sát thủ Systema. Để tiếp cận và hạ gục đối phương ngay lập tức, các lực lượng đặc nhiệm Nga phải thông qua các bài kiểm tra về môn võ Systema, hay với một cái tên khác là Russian Martial Art. Systema là một trong những võ thuật quân sự được phát triển từ phong cách chiến đấu Cossack, từng được sử dụng bởi các nhóm chống khủng bố của lực lượng đặc nhiệm Nga. Nó được thành lập và truyền bá bởi Mikhail Ryakov, một cận vệ trong đoàn Sokoly Stalina thuộc đội cận vệ của Stalin. Môn võ này tập trung vào kỹ thuật tự vệ, chống lại dao, gậy hoặc súng. Ngoài ra, Systema trong quân đội cũng được huấn luyện sử dụng vũ khí. Systema rèn luyện cho tình huống chiến đấu thực tế, khả năng phòng thủ trước những đối thủ có vũ trang. Võ thuật Nga sử dụng các chuyển động tự nhiên và mạnh mẽ nhằm mang lại hiệu quả tối đa. Nhưng chuyển động này có thể dễ dàng sửa đổi để phù hợp với hoàn cảnh. Môn võ thuật này cho phép bạn tấn công mọi góc độ, không có mô hình huấn luyện cố định và những nguyên tắc trong kỹ thuật. Đặc biệt khi đã thành thục, môn võ này dễ dàng giúp binh lính hạ gục và knock out đối phương trong chớp mắt, kể cho đó là một tên hung hãn và có vũ khí mạnh đến đâu. Bài tập cho lính bắn tỉa. Bạn có biết Nga là một cường quốc về bắn tỉa? Trong lịch sử các cuộc chiến tranh vệ quốc, đất nước này đã sản sinh ra rất nhiều xạ thủ bắn tỉa nổi tiếng trên toàn thế giới. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, nam chiến sĩ bắn tỉa của Hồng quân Liên Xô đã bắn gục tổng cộng gần 3.000 tên lính địch, trở thành nỗi khiếp đảm của quân thù. Theo bạn, để có thể một tay bắn tỉa của Nga, ngoài chuẩn xác, các binh sĩ còn cần phải những yếu tố nào? Comment câu trả lời xuống dưới nhé! Theo chương trình của Nga, các xạ thủ bắn tỉa sẽ phải trải qua khóa đào tạo dài từ 3 đến 4 năm để họ có thể bắn trúng mục tiêu ở khoảng cách xa, phối hợp nhuần nhuyễn, hiệu quả khi tác chiến theo cặp. Đào tạo lính bắn tỉa là quá trình gian nan và khó nhọc. Rèn luyện tâm lý là một trong những bài tập quan trọng nhất mà lính bắn tỉa phải trải qua. Họ luôn phải giữ vững tâm lý trong những màn đấu trí sinh tử, quyết định các tình huống nên bắn hay không, hay đối tượng nào sẽ bị tiêu diệt trước. Ngoài ra, lính bắn tỉa cũng cần đưa ra quyết định nhanh chóng trong thời gian ngắn. Họ phải chọn nơi ẩn nấp và vật liệu hóa trang để kẻ địch không thể phát hiện vị trí của họ. Lính bắn tỉa cũng phải rèn luyện sức chịu đựng. Trong tác chiến, họ phải nằm gần như bất động, ẩn mình như một bóng ma trong nhiều giờ, thậm chí nhiều ngày ở nơi ẩn nấp để chơi mục tiêu. Việc di chuyển có thể khiến các xạ thủ lộ vị trí, phá hỏng nhiệm vụ. Không chỉ vậy, các binh sĩ còn được huấn luyện nhằm tăng khả năng quan sát và độ nhạy của thính giác. Thêm vào đó, mỗi thay đổi trên chiến trường đều có khả năng là kẻ địch đang mai phục. Các binh sĩ còn buộc phải huấn luyện để tăng khả năng quan sát, độ nhạy thính giác, nhằm nắm bắt chuẩn xác sự chuyển động nhỏ nhất của kẻ địch. Bài tập về sức chịu đựng và sức mạnh. Với lính đặc nhiệm Nga, trên chiến trường, binh sĩ chỉ ngừng chiến đấu khi bị hạ gục. Họ chỉ ngừng bắn khi không còn sức cầm súng. Là lực lượng đặc nhiệm ưu tú nhất của Nga, các học viên của Spetsnaz đã phải trải qua quy trình huấn luyện cực kỳ khắc nghiệt, lấy đi của họ không ít mồ hôi và máu. Trong suốt quá trình, các binh sĩ thường bị đẩy tới giới hạn chịu đựng của bản thân mỗi người. Những bài tập thể lực luôn ở mức độ người thường chẳng bao giờ dám đụng tới. Mỗi ngày họ phải mang theo hành trang 30 kg băng rừng 12 km để tập thể lực, luyện các bài chạc gạch, võ thuật cận chiến. Những người huấn luyện còn bắn hàng loạt viên đạn vào người các binh lính để luyện tập cho việc trấn áp các tên khủng bố. Bên cạnh đó, ngày này qua ngày khác, họ phải học cách đối phó với mọi loại kẻ thù, khiến họ kiệt quệ cả về thể chất lẫn tinh thần. Nhiệm vụ của tiểu đoàn huấn luyện là nghiền nát hoàn toàn lòng tự trọng, tính sĩ diện cá nhân của mỗi học viên để giúp họ dần trở thành lính Spetsnaz thực thụ. Thêm vào đó, các học viên cũng thường xuyên phải đối đầu công khai với đồng đội của mình vì danh dự và để giành được vị trí được thăng cấp sau huấn luyện. Với những người không đạt, họ sẽ phải quay trở về đơn vị cũ rồi giải ngũ mà không được thăng cấp bất gì. Không riêng Spetsnaz, các đội đặc nhiệm khác cũng có những khóa huấn luyện cực kỳ khắc nghiệt. Một video đã đăng tải đội quân 180 người thực hiện việc luyện tập tại vùng núi tuyết.
Bạn có thể tưởng tượng nhiệt độ của những nơi có tuyết thấp đến mức nào. Vậy mà dưới cái lạnh cắt da cùng bộ đồ mỏng tang, những người binh sĩ vẫn miệt mài luyện tập. Bài tập sinh tồn. Những kỹ năng sinh tồn là một điều thiết yếu trong chiến tranh. Bởi lẽ, chiến tranh không giống việc bạn ở nhà, muốn làm gì thì làm. Trên chiến trường bom đạn, vốn dĩ không tránh được khỏi chấn thương. Do đó mà những người lính đặc nhiệm cần có những kiến thức sơ cứu. Nhưng không phải chỉ có lý thuyết. Những khóa huấn luyện của Nga còn được thực tế hơn nữa. Họ buộc phải dùng dao để làm bản thân mình bị thương. Sau đó tự khâu lại vết thương của mình mà không cần nhiều sự hỗ trợ từ y tế. Nó quá đau, họ có thể gầm, la hét, nhăn nhó, nhưng không bao giờ được rên rỉ hay khóc lóc. Không bao giờ được nói với sĩ quan huấn luyện rằng họ không thể chịu đựng được nữa. Nếu không, người lính đó sẽ đánh mất sự tôn trọng của họ và bị đối xử như một kẻ yếu đuối. Bạn có nghe nói về cuộc hành quân không khác của quân đội Nga? Vào buổi sáng, họ sẽ nạp vào cơ thể một lượng đồ ăn hoặc nước uống có vị mặn. Sau đó là không được uống bất cứ thứ gì cho đến cuối ngày. Nếu các bạn hoạt động liên tục mà không được uống nước, liệu bạn có chịu nổi không? Chia sẻ xuống bình luận bên dưới nhé! Ngay cả những phi công chiến đấu của Nga cũng phải bắt buộc trải qua các khóa huấn luyện sinh tồn. Mỗi năm ít nhất phải tham gia 2 lần huấn luyện. Họ thường xuyên có những bài tập nhảy dù trong tình huống khẩn, làm cách nào để sống sót ở một nơi không người, tìm kiếm thức ăn, nước uống, tạo ra lửa, dựng lều cùng nhiều vấn đề khác. Chưa kể, Nga là vùng đất có thời tiết khắc nghiệt và lạnh giá quanh năm. Để phòng trong những tình huống không thể tìm thấy thức ăn hay việc săn bắn sẽ làm lộ vị trí ẩn náu, những người lính phải tập làm quen với việc cho vào bụng các loài côn trùng, sâu bọ xung quanh họ. Những bài tập đặc công hải quân của Nga. Không chỉ nổi danh với các loại vũ khí hạng nặng trên các vùng biển, các toán đặc nhiệm của hải quân Nga cũng được luyện tập không kém. Lực lượng đặc nhiệm người nhái chống biệt kích thuộc hải quân Nga được xem là nắm đấm thép của cường quốc quân sự hàng đầu thế giới trong việc chống lại những hiểm họa từ dưới nước, cũng như trong cuộc chiến không khoan nhượng giữa lòng đại dương. Những người lính của họ thường được ví như bóng ma của biển cả bởi sự đổ bộ và tấn công bất ngờ. Họ phải luyện tập thực hiện rất nhiều công việc như tìm kiếm ngư lôi, bom mìn của kẻ thù, kiểm tra tất cả các bụi cây và phiến đá trong một khu vực rộng ở dưới đáy đại dương. Họ còn làm nhiệm vụ chống tàu biệt kích cũng như kiểm soát các khu vực ven biển gần căn cứ mà có khả năng bị khủng bố tấn công cao. Những người lính còn trải qua quá trình tuyển chọn nghiêm ngặt với các yêu cầu về thể lực dẻo dai, hệ thần kinh tốt, khả năng giữ bình tĩnh trong những tình huống khắc nghiệt và khả năng chịu được áp lực của nước khi lặn ở độ sâu lớn. Họ được đào tạo kiến thức về môi trường biển, kỹ thuật lặn giấu mình, ghi nhớ và thông thuộc địa hình đáy biển. Bên cạnh đó là sử dụng vũ khí chuyên dụng dưới nước. Vì môi trường biển khắc nghiệt nên vũ khí dưới nước có thể thiết kế phức tạp hơn vũ khí sử dụng trên cạn. Nếu không thành thạo thì chính họ sẽ là người bỏ mạng trong trận chiến. Thực chiến. Là một quốc gia có tiềm lực mạnh về quân sự, Nga không thể rời top những quốc gia có nguồn ngân sách lớn nhất trên thế giới. Quân đội Nga được hiện đại hóa toàn diện từ khi Putin lên nắm quyền và trở thành thanh gươm bén trong chính sách đối ngoại của Điện Kremlin. Họ có một kinh nghiệm thực chiến cực kỳ khủng khiếp. Tham gia quân đội, ngoài những ngày luyện tập thông thường, họ luôn tổ chức các đợt tập luyện phối hợp, kết hợp với nhiều cánh quân, vũ khí như một trận chiến thực sự, chứ không phải chỉ trên lý thuyết. Họ giả định các tình huống nhảy dù, đổ bộ từ máy bay, tàu chiến, phối hợp với các lực lượng pháo binh, xe tăng, tàu ngầm để tấn công mục tiêu chỉ định. Điều này đã giúp các lực lượng dù trong thời bình, thế nhưng khi công chuyện đến thì vẫn xử lý tốt, chứ không hề bị luống cuống và mất cảnh giác. Bên cạnh đó, Nga còn có trong tay nhiều biệt đội lính đánh thuê tinh nhuệ và thiện chiến. Bạn đã từng nghe về quân đội của Chechnya, được mệnh danh là quân đội cảm tử, hiếu chiến, sẵn sàng một sống hai chết với kẻ thù, và người lãnh đạo của họ đã từng tuyên bố chỉ phục tùng Putin hay chưa? Trong thời gian căng thẳng với Ukraine thời gian vừa qua, hơn 12.000 quân lính Chechnya đã sẵn sàng tình nguyện ra trận, nghe theo lời chỉ đạo của đại đế Putin. Thậm chí khi chỉ được giao nhiệm vụ yểm trợ phía sau, quân đội này đã lên tiếng muốn được dẫn đầu và công phá nhanh gọn Ukraine, một đội quân thật khủng khiếp. Bạn nghĩ gì về những đội quân cùng với những bài tập khắc nghiệt của Nga? Chia sẻ cảm nghĩ cho mọi người biết nhé! Đừng quên đăng ký theo dõi thêm nhiều video hấp dẫn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau!